Welcome to Salver X Gaming Channel. Chào mừng anh em trở lại với kênh Salvo X Gaming. Hôm nay, mình sẽ giới thiệu cho anh em một combo cực kỳ dễ sở hữu Tengu Shotgun 8. Một cặp đôi không chỉ nhanh, mạnh mà còn cực kỳ nguy hiểm trong những pha tấn công chớp nhoáng. Nếu bạn thích cảm giác nhảy vào kết liễu rồi biến mất thì combo này chính là thứ bạn cần. Tengu là một BS sát thủ tầm trung, có kỹ năng Jam Attack cho phép bật cao và lao xuống gây sát thương diện rộng cùng hiệu ứng tàng hình. Nhưng điều khiến combo này đặc biệt chính là Shotgun 8 khẩu súng cận chiến với lượng sát thương bùng nổ chỉ trong một loạt bắn, mà giá thành cực rẻ, chip huyền thoại còn mua trong shop. Khi kết hợp, bạn có thể nhảy thẳng vào giữa đội hình đối phương, kích hoạt Jam Attack rồi dồn đạn Shotgun 8 để dọn sạch mọi thứ trong tầm bắn. Điểm quan trọng nhất khi chơi combo này là thời điểm nhảy. Nếu bạn bật Jam Attack quá sớm, địch sẽ kịp né. Nhưng nếu bạn nhảy trễ, bạn sẽ bị kẹt giữa tầm bão. Cách tốt nhất là canh lúc kẻ địch đang vừa ra khỏi cover hoặc đang nạp đạn. Một cú nhảy chuẩn và bạn có thể xóa sổ 20 gác chỉ trong vài giây. Mẹo nhỏ, hãy sử dụng Jam Attack để áp sát, sau đó bắn liền tay Shotgun 8 để tối ưu đam sốc, đặc biệt là khi đối phương đã mất khiên. Trong trận CPC, Tengu Shotgun 8 cực kỳ mạnh khi bạn nắm điểm giữa. Hãy di chuyển theo đường vòng, lợi dụng địa hình để bất ngờ xuất hiện từ trên cao. Về cơ bản thì Tengu có thể tàng hình vĩnh viễn nếu trang bị full chip. Nếu bạn lên được implant tăng sát thương tầm gần và reload speed, combo này gần như không thể cản nổi. Nhìn chung, Tengu Shotgun 8 là combo dành cho người chơi mới, đầu tư ít mà hiệu quả đem lại lớn. Nó không dễ điều khiển, nhưng một khi bạn làm chủ, bạn sẽ trở thành nỗi ác mộng trong mọi trận đấu. Đừng quên, hãy luôn giữ khoảng cách khi Tengu đang hồi kỹ năng, vì lúc đó bạn rất dễ bị phản công. Nếu anh em thấy video này hữu ích, hãy để lại một like, bình luận combo mà bạn muốn mình test tiếp theo và đăng ký kênh Salvo Gaming để không bỏ lỡ những build mạnh nhất Mech Arena nhé.